bà chống mà chảy nước lại, chảy nước lại. Tại vì nó mắc nước rồi chạy qua đây đâu có kịp. Còn con anh ba thì còn ở ở còn bơi nhưng mà nói chung là cũng chưa diễn lắm. Còn mới biết bơi mà mới biết bơi. Hoài mới được bơi. Bơi nhỏ lớn mà. Mấy thằng dân ở vườn cũng biết bơi rồi thôi. Chị là bơi chuyện rồi. Chuyên nghiệp rồi. Thấy bơi là biết rồi. Nhìn bơi là biết, biết bơi là không biết rồi. Cặp câu mấy sụt kia vô hoà lấy cái sụt kia nó còn phóng cọt lên nó nhảy lên luôn cọt kẹt cọt đây gì đâu.